Uống đi em ơi. Thôi uống đi, không lại rơi cả bình sữa rồi bây giờ chứ lị cậu ơi. Em tập trung vào uống sữa đã trước đã. Chưa uống sữa quên rồi, em gấu nhắc kìa. Em gấu bảo uống đi. Em gấu bảo uống sữa đi. Em ơi. Em gấu bảo uống sữa. Úi giời. Đồ kìa. Em kìa. Cái lưỡi làm gì kìa? Ngồi cẩn thận không còn ngã kìa em kìa. Uống sữa đi em.